Xin chào tất cả các bạn và chào mừng đã đến với FPT Shop Channel. Trên tay Duy Anh lúc này là chiếc điện thoại mới nhất của Oppo F1 với giá 6.490.000 đồng. Nhiều ý kiến cho rằng đây rất có thể sẽ là dòng sản phẩm chủ lực của hãng ngay trong năm nay. Hãy cùng đánh giá nhanh xem là chiếc Oppo F1 này có gì đặc biệt. Về mặt thiết kế, nếu chỉ nhìn qua chiếc Oppo F1 này, bạn sẽ khó mà phân biệt được với Oppo R7 Lite. Cả hai đều là kim loại nguyên khối và rất giống nhau cả về thiết kế và kích cỡ. Tuy nhiên, điểm khác biệt là được thể hiện rõ ở mặt sau. Trong khi Oppo R7 Lite sử dụng giả loa với nhiều lỗ nhỏ li ti ở cạnh phải, thì Oppo F1 được trang bị giả loa 3 lỗ riêng biệt ở phía sau lưng, mang đến một cái nhìn thanh thoát và tinh tế hơn. Màn hình của Oppo F1 lồi hơn một chút so với phần khung, khiến tổng thể máy trở nên liền mạch. Một ưu điểm khác của máy là việc sử dụng mặt kính 2.5D cong nhẹ bám xuống khung máy. Tuy nhiên, cảm giác khi vuốt tay vào cạnh bên thì thật sự không dễ chịu lắm. Ở phía trên bạn sẽ thấy camera trước 8 megapixel, loa thoại và cảm biến. Ở phía dưới, 3 phím điều hướng được đưa ra ngoài màn hình giúp tăng diện tích màn hình lên thêm một chút. Và phím đa nhiệm, phím Home và phím Back, đó là thứ tự của 3 phím chúng ta. Như thường lệ thì viền máy được Oppo chăm chút khá là kỹ lưỡng với những đường cắt kim cương bén và cân xứng. Ở cạnh phải các bạn sẽ thấy khe đựng SIM, các bạn có thể đựng một SIM và một thẻ nhớ, hoặc một nano SIM và một micro SIM. Ở bên dưới là nút nguồn. Ở cạnh trái bạn sẽ thấy 2 phím tăng giảm âm lượng. Cạnh trên ta có jack cắm tai nghe 3.5. Ở cạnh dưới là cổng sạc micro USB và mic thoại. Mặt lưng của chiếc Oppo F1 này ngoài 3 chi tiết loa ngoài tạo sự riêng biệt và điểm nhấn, thì ở phía trên bạn sẽ thấy camera sau 13 megapixel và đèn flash LED. Màn hình IPS của Oppo F1 có kích thước 5 inch, độ phân giải HD giống như R7 Lite. Chất lượng hiển thị và hình ảnh cũng như góc nhìn cũng không quá khác biệt. Pin có dung lượng là 2500 mAh và được trang bị nhiều tính năng tiết kiệm cũng như đánh giá pin rất thông minh nằm trong phần Settings công cụ. Máy vẫn sử dụng giao diện ColorOS nhưng nhìn chung lại gọn hơn và đẹp mắt hơn so với những phiên bản khác. Phần Settings được chia thành 3 phần rõ rệt và bố cục nhìn chung cũng thông minh hơn. Oppo F1 được trang bị con chip lõi 8 Snapdragon 616, nhìn chung cũng không quá khác biệt với Snapdragon 615 nhưng được tối ưu lại giúp cân bằng tốt hơn giữa hiệu năng và năng lượng. Duy Anh sẽ cố gắng có một video để đánh giá hiệu năng của chiếc Oppo F1 này, vì một điểm sáng rất lớn của chiếc điện thoại nằm trong tập trung ở đây là RAM lên tới 3GB, đảm bảo hiệu năng máy sẽ rất trơn tru và mạnh mẽ. Khó có game 3D nào có thể làm khó được chiếc Oppo F1 này đâu. Máy sử dụng hệ điều hành Android 5.1.1 Lollipop cùng nhiều cử chỉ thông minh khác như Double Tap để mở khóa màn hình, vẽ chữ V để mở đèn flash, điều chỉnh volume bằng 2 ngón tay hay là bấm nút Home 2 lần để khóa màn hình. Bộ nhớ trong của máy là 16GB và hỗ trợ thẻ nhớ microSD dung lượng tối đa đến 128GB. Nếu như các bạn không muốn sử dụng thẻ nhớ thì có thể thay bằng một micro SIM, tha hồ sử dụng 2 SIM 2 sóng. Camera chính của máy là 13 megapixel. Bạn nào đã từng dùng Oppo sẽ cảm thấy quen thuộc với giao diện camera của máy với rất nhiều chức năng được dồn trong ký hiệu các khối màu giao nhau này, ví dụ như tính năng siêu HD, tính năng làm đẹp, toàn cảnh, vân vân. Hình ảnh Oppo cho ra nét và rất đẹp. Camera trước của máy lên đến 8 megapixel. Quả thực là những người không muốn sống ảo cũng khó lòng mà cưỡng lại được khả năng làm đẹp cực kỳ tuyệt vời này của máy. Chiếc Oppo F1 sắp tới sẽ có 2 màu thời thượng là vàng và hồng và sắp được bán ra tại cửa hàng FPT Shop. Các bạn có thể nhận thông tin trên website fptshop.com.vn và hẹn gặp các bạn trong video đánh giá chi tiết hơn trên mọi khía cạnh của chiếc Oppo F1 này. Đừng quên like video và subscribe FPT Shop Channel. Ngoài ra các bạn có muốn thực hiện thêm video nào về chiếc Oppo F1 này nữa không? Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.